thuận bất đồng từ ngoại giao, thương mại, công nghệ cho đến cả quân sự an ninh quốc phòng. Mỹ-Trung hiện tại đang được gọi tên như hai đại kình địch ở hai đầu chiến tuyến. Sau hàng loạt nước cờ, thông điệp cảnh báo, chi bằng gặp mặt trực tiếp để giải quyết bất hòa. Mới đây, Mỹ-Trung đã có 2 ngày đàm phán quân sự thẳng thắn và sâu sắc. Các mồi lửa ở Biển Đông và cả khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương đã được đưa lên bàn đàm phán ra sao? Cả hai quốc gia đã thống nhất điều gì? Mọi lời hứa hẹn có cánh thường xuất hiện trên bàn đàm phán. Tuy vậy, câu chuyện phía sau về phản ứng mỗi nước sẽ phải chờ thời gian trả lời. Đơn cử như vừa hội đàm thẳng thắn, Trung Quốc đã lên tiếng kêu gọi Mỹ sửa sai để sớm đưa quan hệ hai nước về đúng hướng. Vậy lỗi sai mà Bắc Kinh chỉ trích Washington là gì? Trong lúc đó, sau Bộ Tứ Kim Cương, Liên minh AUKUS mới thành lập của Mỹ cùng đồng minh vẫn tiếp tục là cái gai trong mắt Trung Quốc. Không thể tiếp tục nhẫn nhịn đơn phương, Trung Quốc cũng dùng lại chiêu bài chiêu mộ đồng minh. Để tăng sức thuyết phục, Ngoại trưởng Trung Quốc đã vạch ra 5 tác hại của Liên minh AUKUS đối với khu vực. AUKUS còn đang bị các nước phản đối hợp lực tố cáo là lợi dụng kẽ hở luật pháp quốc tế và tạo ra logic đối đầu. Không chỉ với Mỹ, mối quan hệ Trung Nhật cũng đang trực chờ bùng nổ mồi lửa bất hòa. Tân Thủ tướng thứ 100 của Nhật Bản dự kiến sẽ bị Trung Quốc đặt dưới tầm ngắm mọi nhất cử nhất động. Về tình hình tại Đài Loan, Trung Quốc chỉ trích hòn đảo khi bất chấp lợi ích của người dân để gia nhập CPTPP. Những thông tin đáng chú ý khác trên chính trường thế giới. Đài Loan đề xuất siết chặt luật nhằm ngăn Trung Quốc đánh cắp công nghệ. Đảng Cộng hòa tận dụng thời cơ công kích Tổng thống Biden về sự vụ Afghanistan. WHO chỉ ra sự bất bình đẳng kinh hoàng trong việc tiếp cận vaccine ngừa Covid-19. Phát hiện thêm loài khủng long đã từng dạo khắp Brazil 70 triệu năm về trước. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 1 tháng 10 ngay sau đây. Giữa lúc quan hệ Mỹ-Trung cuộn trào từng đợt sóng bất đồng trên hầu khắp lĩnh vực, nguồn tin từ Reuters sáng 30 tháng 9 tiết lộ các quan chức quân sự Hoa Kỳ và Trung Quốc đã tổ chức các cuộc đàm phán thẳng thắn và sâu sắc trong tuần này về một loạt các vấn đề quốc phòng. Thông tin được công bố bởi Lầu Năm Góc trong bối cảnh các nước trên thế giới đang vật lộn để tranh giành sức ảnh hưởng ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Báo cáo chi tiết cho thấy ông Michael Chase, Phó trợ lý Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ phụ trách về vấn đề Trung Quốc, đã tổ chức các cuộc gặp trực tuyến vào thứ Ba 28 tháng 9 và thứ Tư 29 tháng 9 với Thiếu tướng Trung Quốc Hoàng Tuyết Bình, Phó Giám đốc Văn phòng Hợp tác Quân sự Quốc tế của Quân đội Trung Quốc. Nguyên văn báo cáo của Lầu Năm Góc có đoạn viết như sau. Trong cuộc hội đàm, hai bên đã thảo luận thẳng thắn, sâu sắc và cởi mở về một loạt vấn đề ảnh hưởng đến mối quan hệ quốc phòng Hoa Kỳ-Trung Quốc. Cả hai quốc gia đã tái khẳng định sự đồng thuận để giữ cho các kênh liên lạc mở. Cũng theo Bộ Quốc phòng Hoa Kỳ, cuộc gặp là một phần trong nỗ lực của chính quyền Tổng thống Joe Biden nhằm quản lý có trách nhiệm sự cạnh tranh giữa hai nước. Các cuộc đàm phán được tổ chức 2 tuần sau khi Hoa Kỳ, Anh và Úc công bố một hiệp ước an ninh AUKUS ở khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương với một thỏa thuận sẽ cung cấp cho Úc các tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân. Nhắc đến AUKUS, giới quan sát đều nhận định rõ ràng đây là hiệp ước nhằm ngăn chặn quyền bá chủ của Trung Quốc ở Đông Nam Á và đặc biệt là Biển Đông. Chính vì vậy đã khiến cho Bắc Kinh đổi cân tam bành vì xem đây là một cách kết bè kết phái các đồng minh phương Tây gây chia rẽ. Tuy vậy, trong những cuộc họp quân sự trực tuyến mới nhất trong tuần này với Trung Quốc, Lầu Năm Góc khẳng định phía Mỹ đã nêu rõ cam kết của họ trong việc duy trì các nguyên tắc chung với các đồng minh và đối tác ở khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương. Được biết, đây là vòng đàm phán thứ 16, được gọi là cuộc đàm phán phối hợp chính sách quốc phòng Hoa Kỳ-Trung Quốc. Vòng cuối cùng được tổ chức dưới thời chính quyền của cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump vào ngày 14 tháng 1 năm 2020. Bên cạnh đó, đây là vòng thảo luận quốc phòng cấp cao thứ hai kể từ khi ông Joe Biden trở thành chủ nhân mới của Nhà Trắng. Cuộc đàm phán đầu tiên là vào giữa tháng 8, cũng là cuộc đối thoại giữa ông Michael Chase và ông Hoàng Tuyết Bình nhằm giải quyết các vấn đề quan trọng như cuộc hỗn loạn ở Afghanistan. Theo South China Morning Post, hiện tại Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ Lloyd Austin vẫn chưa có cuộc hội đàm nào với người đồng cấp Trung Quốc, và Bắc Kinh được cho là từ chối yêu cầu của Hoa Kỳ về cuộc gặp với ông Hứa Kỳ Lượng, Phó Chủ tịch Quân ủy Trung ương Trung Quốc. Một mặt chưa thể đối thoại trực tiếp với Trung Quốc, mặt khác ông Austin đã đến Đông Nam Á vào tháng 7, nhấn mạnh sự cần thiết của Hoa Kỳ để chống lại các yêu sách chủ quyền của Trung Quốc đối với hầu hết Biển Đông và tăng cường quan hệ với các đồng minh như Philippines. Vào thời điểm đó, Bắc Kinh đáp trả bằng cách nói rằng Washington đang phục vụ lợi ích địa chính trị ích kỷ của mình để loại Trung Quốc ra khỏi khu vực mọi lúc mọi nơi. Mối quan hệ giữa hai cường quốc vẫn căng thẳng trong những tháng gần đây, bao gồm cả về vấn đề Biển Đông lẫn Đài Loan. Tuy vậy, vẫn có những chuyến thăm tích cực hiếm hoi từ phía Mỹ, bao gồm 2 chuyến thăm Trung Quốc của ông John Kerry, đặc phái viên về khí hậu của Mỹ.
Những lời hứa hẹn có cánh mang màu sắc tích cực thường xuất hiện trên các bàn đàm phán. Thế nhưng để thực hiện được nó, cũng như những phản ứng từ mỗi nước sau cuộc gặp ra sao, lại là một vấn đề khác cần thời gian trả lời. South China Morning Post dẫn lời người phát ngôn Bộ Quốc phòng Trung Quốc Ngô Khiêm hôm thứ Năm 30 tháng 9 cho biết, Bắc Kinh hoan nghênh việc hai quốc gia Mỹ-Trung giữ các kênh liên lạc với nhau, nhưng Washington trước tiên phải giải quyết các vấn đề mà phía chính quyền Bắc Kinh tố cáo là động thái liên tục khiêu khích và đàn áp Trung Quốc. Đại sứ Trung Quốc tại Hoa Kỳ Tần Cương mới đây cũng nhắc nhở rằng quan hệ Trung Quốc-Hoa Kỳ cần được đưa trở lại đúng hướng phát triển ổn định càng sớm càng tốt. Ông Tần đưa ra phát biểu trong buổi họp trực tuyến do Đại sứ quán Trung Quốc tại Hoa Kỳ cùng với Tổng lãnh sự quán Trung Quốc tại New York, San Francisco, Los Angeles và Chicago tổ chức nhân kỷ niệm 72 năm Quốc khánh nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, 1 tháng 10 năm 1949 đến 1 tháng 10 năm 2021. Ông Tần nói rằng sự lựa chọn của Trung Quốc và Hoa Kỳ giữa chung sống hòa bình với xung đột đối đầu, hợp tác cùng có lợi với cuộc đấu có tổng bằng không, sẽ tác động đến lợi ích của cả hai dân tộc và tương lai của thế giới. Đại sứ Trung Quốc tại Hoa Kỳ còn cam kết Trung Quốc sẽ tăng cường phối hợp và hợp tác song phương với Mỹ và trong cả các vấn đề quốc tế ở khu vực rộng lớn hơn, như biến đổi khí hậu, Covid-19 và phục hồi kinh tế, nhằm đưa quan hệ Trung Mỹ trở lại đúng hướng phát triển ổn định càng sớm càng tốt. Nhân buổi họp này, Đại sứ Tần cũng gửi lời mời chân thành tới các vận động viên Hoa Kỳ tham dự Thế vận hội mùa đông và Thế vận hội Paralympic Bắc Kinh 2022 và chúc các vận động viên hai nước gặp nhiều may mắn trong Thế vận hội. Đáp lại, ông Daniel Crittenbrink, trợ lý ngoại trưởng phụ trách các vấn đề Đông Á và Thái Bình Dương của Mỹ, cũng đã thay mặt Hoa Kỳ gửi lời chúc mừng đến Trung Quốc và người dân nước này nhân dịp Quốc khánh. Một mặt để ngỏ khả năng sẽ tích cực nối lại đường dây liên lạc và kể cả mối quan hệ song phương với Mỹ, mặt khác Trung Quốc lại đang kết nối với các nước trong khu vực để lên án các khối liên minh mới thành lập gần đây của Hoa Kỳ, mà điển hình nhất là Liên minh An ninh AUKUS ở khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương. Theo tờ Tân Hoa Xã, Ủy viên Quốc vụ kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị hôm thứ Tư 29 tháng 9 đã tổ chức một cuộc điện đàm với các ngoại trưởng Malaysia và Brunei. Trong cuộc hội đàm, các ngoại trưởng đã trao đổi quan điểm về quan hệ đối tác an ninh mới giữa Úc, Anh và Mỹ, được gọi là AUKUS. Các ngoại trưởng cũng đã bày tỏ hết sức quan ngại về kế hoạch tiến hành hợp tác tàu ngầm hạt nhân của các nước. Phân tích sâu hơn về AUKUS, ông Vương cho biết liên minh này có khả năng mang lại 5 tác hại cho khu vực. Thứ nhất, nó sẽ gây ra nguy cơ phổ biến vũ khí hạt nhân toàn cầu. Bởi tàu ngầm hạt nhân mà Úc sắp phát triển được sử dụng cho mục đích quân sự và được cung cấp nhiên liệu bằng uranium làm giàu ở mức độ cao, nguồn nguyên liệu mà có thể được sử dụng trực tiếp để chế tạo vũ khí hạt nhân. Trong khi Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế không thể tiến hành giám sát hiệu quả và kịp thời các tàu ngầm hạt nhân này. Ông Vương tiếp lời chỉ trích ngược Hoa Kỳ đã và đang đơn phương áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với các quốc gia đang phát triển công nghệ làm giàu uranium. Thế mà lại bật đèn xanh cho Úc. Điều này chắc chắn sẽ làm phát sinh nhiều nguy cơ phổ biến công nghệ và vật liệu hạt nhân, gây ảnh hưởng đến chế độ không phổ biến vũ khí hạt nhân toàn cầu. Thứ hai, nó sẽ gây ra một cuộc chạy đua vũ trang mới. Luận điểm này cũng trùng với phân tích của các chuyên gia quân sự mà FBNC đã đưa trong bản tin quốc tế hôm qua. Ông Vương lý giải luận điểm của mình rằng động thái của Úc sẽ phá vỡ sự cân bằng chiến lược trong khu vực, trở thành mối đe dọa thực sự đối với các nước trong khu vực. Từ đây không thể loại trừ khả năng các nước khác sẽ tiếp bước tiến hành một vòng chạy đua vũ trang mới, thậm chí vượt qua ngưỡng hạt nhân. Thứ ba, Ngoại trưởng Trung Quốc cho rằng Liên minh AUKUS chắc chắn sẽ gây ra căng thẳng, phủ bóng đen lên hòa bình ổn định và phát triển của khu vực ASEAN. Thứ tư, nó sẽ phá hoại việc xây dựng một khu vực không có vũ khí hạt nhân ở Đông Nam Á. Thứ năm, nó sẽ vực dậy tâm lý chiến tranh lạnh. Ở luận điểm này, Ngoại trưởng Trung Quốc đã đánh đồng Liên minh AUKUS lẫn Bộ Tứ Kim Cương Quad đều phục vụ cho chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương do Hoa Kỳ dẫn đầu, nhằm kích động sự cạnh tranh giữa các khối trong khu vực và mở ra khoảng không địa chính trị. Do đó, ông Vương nhấn mạnh rằng AUKUS đang đi ngược lại xu thế thời đại và ra lời kêu gọi các nước trong khu vực và cộng đồng quốc tế cần khơi dậy sự cảnh giác và phản đối. Đứng trước cái gai AUKUS mới, chính quyền Bắc Kinh đã thay phiên tiếp lời chỉ trích và lên án. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Hoa Xuân Oánh, nổi tiếng trong chiến lược ngoại giao chiến lan, cũng đã tố cáo việc thành lập AUKUS của Úc, Anh và Mỹ là kết quả của những nỗ lực nhằm cố tình lợi dụng kẽ hở của luật pháp quốc tế. Nguyên văn bà Hoa nói rằng ba quốc gia đã âm mưu lợi dụng kẽ hở của luật pháp quốc tế để phổ biến vũ khí hạt nhân một cách công khai. Việc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA đứng ra đảm bảo và giám sát các tàu ngầm hạt nhân của Úc sẽ tạo ra tiền lệ, ảnh hưởng đến quyền và nghĩa vụ của tất cả các bên ký kết Hiệp ước không phổ biến vũ khí hạt nhân NPT và gây ra những hậu quả sâu rộng đối với chế độ không phổ biến vũ khí hạt nhân quốc tế.
Không chỉ riêng Trung Quốc xốn mắt vì AUKUS, mà một quốc gia phải chịu ảnh hưởng trực tiếp từ liên minh này là Pháp, vì đã để vụt hợp đồng tàu ngầm truyền thống với Úc, cũng đã bày tỏ sự bất mãn tột độ. Bộ trưởng Ngoại giao Pháp Jean-Yves Le Drian nhận định rằng AUKUS đang tạo ra một logic đối đầu. Ông Le Drian cũng lưu ý, bằng cách phá vỡ hợp đồng, họ đang làm xói mòn lòng tin trong quan hệ với một đồng minh, đồng thời phát triển một chiến lược đối đầu với Trung Quốc. Trở lại với sự vụ mới nhất gây chú ý trên chính trường thế giới, đó là việc cựu Ngoại trưởng Nhật Bản Fumio Kishida, người đã giành chiến thắng trong cuộc bầu cử lãnh đạo của Đảng Dân Chủ Tự do LDP cầm quyền hôm thứ Tư 29 tháng 9. Và bởi vì LDP là đảng đang có nhiều ghế nhất tại Hạ viện, ông Kishida Fumio sẽ nghiễm nhiên trở thành thủ tướng thứ 100 của Nhật Bản. Nguồn tin từ Japan Times cho biết Trung Quốc sẽ theo dõi sát những chuyển biến dù là nhỏ nhất ở Nhật Bản dưới nhiệm kỳ của ông Kishida, đặc biệt là cách phát triển ngoại giao đối với nước láng giềng trong bối cảnh quan hệ song phương Trung-Nhật đang xấu đi. Được biết, năm tới đánh dấu kỷ niệm 50 năm bình thường hóa quan hệ ngoại giao Trung-Nhật và ông Kishida đã khẳng định tầm quan trọng của việc tổ chức các cuộc hội đàm thượng đỉnh với Trung Quốc. Cuối ngày thứ Tư 29 tháng 9, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Hoa Xuân Oánh cũng nói với các phóng viên ở Bắc Kinh rằng Trung Quốc muốn thúc đẩy sự phát triển lành mạnh và ổn định của quan hệ giữa hai quốc gia châu Á dưới thời chính phủ mới của Nhật Bản. Tuy nhiên, Japan Times cho biết trong chiến dịch tranh cử, ông Kishida đã thề rằng nếu được bầu, ông sẽ thiết lập một vị trí cố vấn đặc biệt mới cho Thủ tướng về các vấn đề nhân quyền, mà giới quan sát cho rằng ngụ ý nhắm vào Trung Quốc liên quan đến các vấn đề ở khu vực Tân Cương. Không những vậy, trước đó trong lúc chạy đua bầu cử, ông Kishida cũng đã bày tỏ sự báo động sâu sắc trước hành vi hung hăng của Bắc Kinh trên mặt trận ngoại giao và kinh tế. Căng thẳng giữa Trung Quốc và Nhật Bản ngày càng gia tăng trong thời gian gần đây, đặc biệt là sau khi Thủ tướng đương nhiệm Yoshihide Suga hồi tháng 4 khẳng định với Tổng thống Mỹ Joe Biden tầm quan trọng của hòa bình và ổn định trên eo biển Đài Loan. Các nguồn tin cũng cho biết chính quyền Bắc Kinh đã tỏ ra khó chịu với ông Kishida vì ông đã hoan nghênh việc Đài Loan nộp đơn chính thức gia nhập Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP. Hôm 29 tháng 9, phát ngôn viên Văn phòng Sự vụ Đài Loan của Trung Quốc Chu Phượng Liên đã lên tiếng phản đối việc Hoàng đảo tham gia hoặc ký kết chính thức bất kỳ sáng kiến hiệp định thương mại tự do nào. Cụ thể, khi được hỏi về việc Đảng Tiến bộ Dân chủ TPP của Đài Loan đang nỗ lực gia nhập Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP, bà Chu nhấn mạnh, chỉ có một Trung Quốc trên thế giới và Đài Loan là một phần không thể tách rời của Trung Quốc. Việc hòn đảo tham gia vào bất kỳ hợp tác kinh tế khu vực nào cũng phải đảm bảo điều kiện tiên quyết là tuân theo nguyên tắc một Trung Quốc. Bà nói, phát ngôn viên chỉ ra để đổi lấy việc gia nhập CPTPP, Đài Loan có thể dỡ bỏ các hạn chế nhập khẩu đối với thực phẩm từ Fukushima của Nhật Bản, bất chấp sự phản đối của người dân. Việc chính quyền TPP liên tục phản bội phúc lợi của người dân Đài Loan để tìm kiếm lợi ích chính trị ích kỷ của riêng mình sẽ càng khiến họ mất đi sự ủng hộ của cử tri. Không chỉ bị ngáng đường hợp tác thương mại quốc tế, Đài Loan cho biết Trung Quốc còn đang nỗ lực cài cắm gián điệp, đánh cắp công nghệ chủ chốt của hòn đảo. Hiện Đài Loan đang là nơi sở hữu ngành công nghiệp bán dẫn phát triển mạnh và dẫn đầu thế giới. Từ lâu, hòn đảo đã lo ngại việc Trung Quốc tìm mọi cách để chiếm lấy thành tựu đó, bao gồm cả cài cắm gián điệp công nghiệp, chiêu mộ nhân tài từ Đài Loan và nhiều chiêu thức khác. Hôm 29 tháng 9, chính quyền Đài Bắc đã đề xuất siết chặt luật pháp để ngăn chặn âm mưu này của Bắc Kinh. Hội đồng các vấn đề đại lục của Đài Loan cho biết đang đề xuất sửa đổi luật hiện hành, điều chỉnh các mối quan hệ với Trung Quốc. Trong đó có quy định yêu cầu những người tham gia vào dây chuyền công nghệ chủ chốt phải xin phép chính quyền nếu có kế hoạch đến Trung Quốc. Những ai vi phạm luật sẽ bị phạt 10 triệu tân Đài tệ, tương đương 360.555 đô la. Hội đồng cho biết đang phối hợp với cơ quan công nghệ để sửa đổi thêm các quy định trong dự thảo. Tháng trước, một quan chức cấp cao của chính quyền Đài Loan tiết lộ với Reuters rằng bản sửa đổi nhằm bảo vệ công nghệ sản xuất chip tiên tiến được các chuyên gia trong ngành đánh giá là bỏ xa Trung Quốc nhiều thế hệ. Ngoài ra, hồi tháng 4, 4 nhà lập pháp từ Đảng Dân chủ Tiến bộ cầm quyền của Đài Loan đã đề xuất sửa đổi luật bí mật thương mại để mở rộng kiểm soát các vấn đề tuyệt mật và đưa ra các hình phạt cứng rắn hơn cho những ai vi phạm. Đài Bắc đổ lỗi hoàn toàn cho Trung Quốc về các trường hợp gián điệp công nghiệp mà lực lượng nước ngoài phát hiện trong những năm gần đây, đồng thời đã đề cao cảnh giác việc Trung Quốc săn trộm nhân tài Đài Loan để phát triển ngành công nghiệp bán dẫn của mình. Liên quan đến cuộc rút quân ồn ào của Hoa Kỳ tại Afghanistan, như FBNC đã thông tin trong các bản tin trước, hiện tại những cuộc điều tra nội bộ đang được tiến hành để tìm hiểu về những tác động trực tiếp dẫn đến cái chết của 13 quân nhân Mỹ, cảnh hỗn loạn tại sân bay Kabul và sự bỏ rơi các công dân Mỹ lẫn những người Afghanistan có khả năng gặp nguy hiểm ở đất nước bị chiến tranh tàn phá này.
Trong lúc xuất hiện những lời khai mâu thuẫn giữa các tướng lĩnh trong chính quyền Tổng thống Biden với chính Tổng thống của họ, các nhà lập pháp Hoa Kỳ thuộc đảng Cộng hòa đã nhân thời cơ vàng đưa ra hàng loạt công kích. Theo Reuters, các đảng viên Cộng hòa cáo buộc ông Biden đã nói dối trong tuyên bố chẳng nhận được lời khuyên nào từ các tướng lĩnh để giữ 2.500 binh sĩ ở lại Afghanistan. Phía đảng Cộng hòa cho rằng sự thật là ông Biden đã hạ thấp cảnh báo của các tướng lĩnh về nguy cơ chính phủ Afghanistan sụp đổ. Trước đó, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mark Milley và người đứng đầu Bộ Tư lệnh Trung tâm Mỹ Frank McKenzie ngày 28 tháng 9 đã có cuộc điều trần trước Ủy ban Quân vụ Thượng viện. Ở đây, cả hai vị tướng Mỹ đều đưa ra lời khai rằng họ ủng hộ việc duy trì 2.500 quân Mỹ ở lại quốc gia Nam Á vì lo ngại việc rút quân sẽ dẫn đến sự sụp đổ của các lực lượng Afghanistan và cuối cùng là chính phủ Afghanistan. Đồng thời, cả hai vị tướng đều khẳng định đã truyền đạt lời khuyên này đến Tổng thống Biden. Hạ nghị sĩ đảng Cộng hòa Mike Rogers đã chỉ trích thẳng thừng rằng tôi sợ Tổng thống đang ảo tưởng. Đây không phải là một thành công phi thường mà là một thảm họa phi thường. Nó sẽ đi vào lịch sử như một trong những thất bại lớn nhất của giới lãnh đạo Hoa Kỳ. Đáp lại, các đảng viên Dân Chủ đã bác bỏ những lời buộc tội của đảng Cộng hòa vì cho rằng những sai lầm đã diễn ra trong suốt 20 năm qua tại Afghanistan, trong khi ông Biden chỉ mới trở thành Tổng thống từ cuối tháng Giêng năm nay và gánh lấy chặng cuối của cuộc hành trình. Có thể nói ông Biden đang phải trải qua cuộc khủng hoảng lớn nhất trong nhiệm kỳ tổng thống của mình vì cuộc chiến ở Afghanistan. Lập trường mà ông Biden đưa ra khi tiến hành rút quân đó là cần phải kết thúc cuộc chiến đấu kéo dài 2 thập kỷ, khiến cho hàng nghìn người Mỹ thiệt mạng, cạn kiệt ngân sách và bị phân tâm khỏi các ưu tiên chiến lược khác. Trong khi đó, đại kình địch của Mỹ, Trung Quốc đang thắt chặt quan hệ với chính quyền mới của Afghanistan. Hôm 29 tháng 9, lô hàng do ông lớn châu Á viện trợ đã đến sân bay quốc tế Kabul và được bàn giao cho quốc gia Nam Á. Đại sứ Trung Quốc tại Afghanistan Vương Ngu và quyền bộ trưởng phụ trách vấn đề người tị nạn của chính phủ Afghanistan Khalil Abdurrahman Haqqani đã tham dự lễ bàn giao tại sân bay. Ông Vương phát biểu, trong bối cảnh nhiều khó khăn, Bắc Kinh vẫn thu xếp được các gói viện trợ nhân đạo khẩn cấp cho Kabul trong thời gian ngắn, bao gồm chăn, áo khoác và các vật dụng mùa đông khác mà người dân Afghanistan cần gấp. Đại sứ cho biết Trung Quốc sẽ tiếp tục chuẩn bị các nguồn viện trợ khác, bao gồm lương thực, và sẽ chuyển đến Afghanistan trong thời gian sớm nhất. Đáp lại, ông Haqqani cảm ơn Trung Quốc đã hỗ trợ kịp thời giữa lúc nhiều người dân Afghanistan đang trải qua thời kỳ khó khăn. Được biết, kể từ đầu năm nay, hơn 634.000 người Afghanistan đã phải di tản do các cuộc xung đột trong nước. Khoảng 5,5 triệu người Afghanistan đã rời bỏ nhà cửa, xin tị nạn ở các quốc gia khác kể từ năm 2012. Trong lúc đó, ở nội bộ Afghanistan, chính phủ mới thành lập của lực lượng Taliban đang phải đối mặt với vô số vấn đề cần giải quyết khi mùa đông đến. Một trong số đó là đảm bảo cuộc sống của người dân và cả vấn đề trao đổi tiền tệ của đất nước. Quyền Phó Thủ tướng Abdul Salam Hanafi cho biết trong một cuộc họp báo hôm thứ Tư 29 tháng 9 rằng chính phủ lâm thời đã tổ chức một cuộc họp với các đại diện từ khu vực tư nhân và công bố một thỏa thuận nhằm giải quyết những khó khăn trong trao đổi tiền tệ. Ngoài ra, chính phủ lâm thời cũng đã thành lập một ủy ban đặc biệt có nhiệm vụ giải quyết các vấn đề như tiền lương của công chức, sinh kế của người dân Afghanistan và các vấn đề trao đổi tiền tệ. Ông Hanafi nói thêm, chính phủ lâm thời đã liên lạc với các nước láng giềng, bao gồm Uzbekistan và Turkmenistan, những nước đã cam kết hỗ trợ một số dự án xây dựng cơ sở hạ tầng và cung cấp điện cho Afghanistan. Vị quan chức cấp cao này tiết lộ rằng chính phủ tiền nhiệm đã vay nặng lãi, dẫn đến các vấn đề kinh tế quốc gia như hiện nay. Chính phủ lâm thời đang xây dựng một kế hoạch chiến lược để giải quyết các vấn đề và đã thực hiện một số biện pháp để thúc giục các doanh nhân trong nước tích cực tham gia xây dựng lại đất nước. Phát biểu tại diễn đàn các nhà lãnh đạo thế giới của Đại học Columbia, Tổng giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus cho biết có sự bất bình đẳng kinh hoàng trong khả năng tiếp cận vaccine ngừa COVID-19 giữa các quốc gia trên thế giới. Thống kê cho thấy hơn 6 tỷ liều vaccine chống virus SARS-CoV-2 đã được triển khai trên toàn cầu và gần 1/3 dân số thế giới đã được chủng ngừa đầy đủ. Tuy nhiên, đằng sau con số đó là sự bất bình đẳng kinh hoàng. Hơn 75% vaccine đã được sử dụng ở mức cao tại các nước có mức thu nhập trên trung bình. Trong khi đó, các nước thu nhập thấp tiếp cận được ít hơn một nửa của 1% lượng vaccine trên thế giới. Ở châu Phi, chỉ 4% người dân được tiêm chủng đầy đủ. Ông Adhanom chỉ ra. Ông nói thêm, mục tiêu của WHO là tiêm chủng cho 40% dân số của mọi quốc gia trên thế giới vào cuối năm nay và nâng tỷ lệ chủng ngừa toàn cầu lên 70% vào giữa năm sau. Đồng thời nhấn mạnh, chúng ta cần nhận thức rõ ràng rằng các quốc gia trên thế giới cần đoàn kết, hỗ trợ lẫn nhau để công dân toàn cầu đều được chủng ngừa đầy đủ. Như vậy, chúng ta mới có thể thoát khỏi đại dịch. Sự bất bình đẳng trong việc tiếp cận nguồn vaccine ngừa nCoV càng kéo dài, tình trạng hỗn loạn kinh tế và xã hội càng leo thang. Như vậy, virus càng có cơ hội lưu hành và tiến hóa thành các biến thể nguy hiểm hơn, ông Adhanom nhấn mạnh.
Theo một nhà ngoại giao Trung Quốc, hôm 28 tháng 9, nước này và hơn 30 quốc gia đang phát triển khác đã kêu gọi thế giới từ bỏ quyền sở hữu trí tuệ đối với vaccine ngừa COVID-19, tạo điều kiện để nhiều nước có thể sản xuất chế phẩm sinh học này. Đại sứ Trung Quốc tại trụ sở Geneva Chen Su đã thay mặt cho một nhóm các nước đang phát triển, bao gồm Nga, Nam Phi, Pakistan, Ai Cập, Mexico và Indonesia, phát biểu tại phiên họp thứ 48 của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc UNSRC. Ông nói rằng đại dịch và virus đột biến hoành hành đang ảnh hưởng nghiêm trọng đến sự phát triển kinh tế và xã hội ở các nước, đặc biệt là tại các quốc gia đang phát triển, đồng thời đe dọa sức khỏe và cuộc sống của người dân. Ông Chen chỉ ra vaccine hiện là công cụ mạnh mẽ để chống lại virus, nhưng việc phân phối vaccine trên toàn thế giới đang không đồng đều, dẫn đến sự bất bình đẳng và tạo ra khoảng cách miễn dịch lớn trên toàn cầu. Chúng tôi ủng hộ lời kêu gọi của Liên Hợp Quốc về việc phân phối công bằng vaccine COVID-19 trên thế giới và kêu gọi tất cả quốc gia đặt quyền sống và sức khỏe của công dân lên trên các yếu tố kinh tế chính trị, ông nói. Vị đại sứ nhấn mạnh rằng vì vaccine là hàng hóa công cộng toàn cầu, tất cả quốc gia phải gạt bỏ chủ nghĩa dân tộc vaccine và tuân theo chủ nghĩa đa phương. Ông cũng kêu gọi các nước đoàn kết, tăng cường khả năng tiếp cận vaccine cho các nước kém phát triển và đang phát triển bằng cách hỗ trợ giá vaccine và viện trợ các sinh phẩm trang thiết bị y tế khác. Ông Chen hy vọng các quốc gia thành viên của UNSRC và các bên liên quan sẽ mở rộng sản xuất vaccine và giúp các nước đang phát triển nâng cao năng lực sản xuất vaccine thông qua xuất khẩu, hiến tặng, hợp tác nghiên cứu, ủy quyền sản xuất và chuyển giao công nghệ. Hãy kết thúc bản tin hôm nay bằng một tin vui vừa được tiết lộ bởi các nhà cổ sinh vật học ở Brazil. Theo đó, họ vừa phát hiện ra một loài khủng long ăn thịt mới, được cho là đã lang thang khắp đất nước khoảng 70 triệu năm trước. Loài khủng long mới này có tên gọi là Curupi itaata, thuộc giống săn mồi hai chân với đặc điểm là chân khỏe và tay ngắn. Theo báo cáo, nó dài 5 mét và có một cái đuôi cứng cáp khỏe khoắn. Các nhà điều tra đã tìm thấy di tích hóa thạch của Curupi itaata ở Monte Alto, thuộc bang Sao Paulo, một trong những địa điểm nổi tiếng ở Brazil, với nhiều di tích hóa thạch phong phú về khủng long được phát hiện. Cho đến nay, đốt sống và xương chậu của khủng long đã được tìm thấy, nhưng công việc nghiên cứu sâu hơn về các hóa thạch khác vẫn đang được tiếp tục. Công việc khai quật ở Monte Alto đã phát hiện ra mảnh hóa thạch đầu tiên của Curupi itaata vào năm 2002. Tuy vậy, chỉ khi kiên trì đào sâu hơn nữa cho đến hôm nay, tại địa điểm này, các nhà nghiên cứu mới có thể thu thập thêm nhiều thông tin hơn về loài khủng long mới. Một mô hình của Curupi itaata và các di tích hóa thạch của nó sẽ được trưng bày tại Bảo tàng Cổ sinh vật học của Monte Alto. Được biết, Bảo tàng Monte Alto với nhiều công trình khám phá khủng long hoành tráng đã được cả thế giới hết lời ca ngợi. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nóng và mới nhất trên thế giới trong những bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!